Chào mừng các bạn trở lại. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá 10 loài động vật hiếm nhất đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng vĩnh viễn. Trái đất từng là ngôi nhà của hàng triệu loài, nhưng nhiều mảnh ghép quý giá đang dần biến mất. Mọi loài trong danh sách này là một câu chuyện sinh tồn mong manh, một lời cảnh tỉnh về trách nhiệm của chúng ta. Nếu không hành động, thế hệ sau chỉ còn biết đến chúng qua hình ảnh. Hãy cùng mình lan tỏa thông điệp bảo vệ những sinh vật tuyệt vời này. Bắt đầu hành trình ngay bây giờ. Ở vị trí số 10 là cá vây tay, loài cá từng được cho là đã tuyệt chủng cùng khủng long. Trong nhiều thập kỷ, các nhà khoa học chỉ biết đến chúng qua hóa thạch và tin rằng chúng đã biến mất khỏi trái đất hàng chục triệu năm trước. Tuy nhiên, số phận của loài cá này lại chứa đựng một câu chuyện kỳ diệu. Cá vây tay xuất hiện từ 400 triệu năm trước, là minh chứng sống cho lịch sử tiến hóa của sự sống dưới nước. Những hóa thạch của chúng đã giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về quá trình chuyển đổi từ cá sang động vật có xương sống trên cạn. Năm 1938, một phát hiện chấn động đã xảy ra khi một cá thể cá vây tay còn sống được tìm thấy ngoài khơi Nam Phi. Sự kiện này đã làm thay đổi hoàn toàn nhận thức của giới khoa học về sự tồn tại của loài cá này, mở ra một chương mới cho ngành cổ sinh vật học. Ngày nay, cá vây tay cực kỳ hiếm, chỉ còn vài trăm cá thể sống sót ở vùng biển sâu ngoài khơi châu Phi và Indonesia. Chúng sống ẩn mình ở độ sâu hàng trăm mét, tránh xa ánh sáng mặt trời và con người. Điều đặc biệt ở cá vây tay là chúng có các vây giống như chỉ, cho phép chúng đi bộ một cách chậm rãi dưới đáy biển. Đây là đặc điểm hiếm có, giúp các nhà khoa học nghiên cứu về sự tiến hóa của các loài động vật bốn chân. Cá vây tay chính là mặt xích quan trọng giữa cá và động vật bốn chân trên cạn, là cầu nối sống giữa hai thế giới. Nhờ chúng ta có thể hình dung được bước ngoặt lớn trong lịch sử tiến hóa. Tuy nhiên, loài cá này đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi đánh bắt vô tình, ô nhiễm môi trường biển và biến đổi khí hậu. Sự tồn tại của chúng ngày càng mong manh trước các tác động của con người. Mỗi cá thể cá vây tay mất đi là một phần lịch sử tự nhiên bị xóa sổ vĩnh viễn. Nếu không có biện pháp bảo vệ, chúng ta sẽ mất đi một chứng nhân sống của hàng trăm triệu năm tiến hóa. Việc bảo vệ cá vây tay không chỉ là bảo vệ một loài cá, mà còn là gìn giữ di sản tiến hóa quý giá của trái đất cho các thế hệ tương lai. Nếu chúng ta không hành động kịp thời, cá vây tay sẽ chỉ còn là hóa thạch nằm im lìm trong các viện bảo tàng, không còn hiện diện ngoài đại dương bao la. Nâng cao nhận thức cộng đồng là chìa khóa để bảo vệ loài cá đặc biệt này. Khi mọi người hiểu được giá trị của cá vây tay, họ sẽ chung tay bảo vệ chúng. Hãy ủng hộ các chính sách bảo tồn, thực hiện đánh bắt bền vững và bảo vệ môi trường biển để tạo điều kiện cho cá vây tay sinh tồn. Mỗi hành động nhỏ, từ việc giảm rác thải nhựa đến tham gia các hoạt động bảo vệ biển, đều có thể tạo nên sự khác biệt lớn cho tương lai của loài cá này. Đừng để hóa thạch sống này biến mất mãi mãi khỏi đại dương. Hãy cùng nhau bảo vệ để chúng tiếp tục tồn tại như một minh chứng sống động của lịch sử trái đất. Chúng ta có thể cứu lấy một phần lịch sử nếu bắt đầu hành động từ hôm nay, vì tương lai của cá vây tay cũng chính là tương lai của sự đa dạng sinh học trên hành tinh này. Ở vị trí số 9 là tê, loài động vật có vú duy nhất được bao phủ bởi vảy keratin. Lớp vảy giúp chúng tự vệ, nhưng cũng khiến chúng trở thành mục tiêu săn bắt khốc liệt. Tê là loài động vật có vú bị buôn bán trái phép nhiều nhất thế giới. Vảy của chúng không có giá trị y học, nhưng vẫn bị săn lùng vì mê tín. 8 loài tê đều đang đối mặt nguy cơ tuyệt chủng, đặc biệt ở châu Á. Chúng giúp kiểm soát côn trùng, giữ cân bằng hệ sinh thái. Mặt tê, hệ sinh thái sẽ bị xáo trộn nghiêm trọng. Các tổ chức bảo tồn đang nỗ lực cứu loài vật này khỏi bờ vực tuyệt chủng. Hãy nói không với sản phẩm từ tê và lan tỏa sự thật về chúng. Mọi người đều có thể góp phần bảo vệ tê. Sự im lặng là đồng lõa với tội ác. Hãy lên tiếng vì những sinh vật không thể tự bảo vệ mình. Vị trí thứ 8 thuộc về hổ Amur, loài hổ lớn nhất thế giới, chúa tể rừng taiga băng giá. Từng có lúc chỉ còn 40 cá thể ngoài tự nhiên do săn bắn và mất môi trường sống. Nhờ nỗ lực bảo tồn, số lượng đã phục hồi lên khoảng 500-600 cá thể. Tuy nhiên, con số này vẫn cực kỳ mong manh. Hổ Amur cần lãnh thổ rộng lớn, nhưng rừng đang bị thu hẹp bởi khai thác gỗ và phát triển hạ tầng. Săn trộm và thiếu nguồn thức ăn tiếp tục đe dọa sự sống còn của chúng. Hổ Amur là loài đứng đầu chuỗi thức ăn, giữ cân bằng hệ sinh thái rừng taiga. Sự biến mất của chúng là dấu hiệu rừng đang lâm nguy. Câu chuyện phục hồi của hổ Amur cho thấy bảo tồn có thể thành công nếu có quyết tâm. Nhưng cuộc chiến vẫn còn dài và đầy thử thách. Bảo vệ hổ Amur là bảo vệ cả hệ sinh thái rừng phương Bắc. Đừng để chúa tể rừng taiga chỉ còn trong ký ức. Hãy hành động trước khi quá muộn. Sổ bay là khi muội hạch vàng, loài linh trưởng với chiếc mũi ngắn hạch độc đáo và bộ lông vàng óng. Chúng sống ở vùng núi cao Trung Quốc, chịu lành giỏi, sống thành đàn lớn. Từng bị săn bắt lấy lông và thịt, giờ đây mới đe dọa lớn nhất là mất rừng do phá rừng và phát triển hạ tầng. Sự chia cắt môi trường sống khiến quần thể bị cô lập, nguy cơ giao phối cần huyết tăng cao. Hiện chỉ còn khoảng 8.000-15.000 cá thể trong tự nhiên. Chính phủ và các tổ chức bảo tồn đang nỗ lực bảo vệ loài khỉ này.
khi mụi hạch vàng là biểu tượng cho vẻ đẹp hoang dã vùng núi cao Trung Quốc. Bảo vệ chúng là bảo vệ cả hệ sinh thái rừng núi độc đáo, hy vọng những nỗ lực bảo tồn sẽ thành công. Ở vị trí thứ 6 là rùa Yangtze khổng lồ, loài rùa nước ngọt lớn nhất thế giới, một sinh vật khổng lồ từng thống trị các dòng sông lớn ở châu Á. Với trọng lượng có thể lên tới hơn 150 kg, chiếc mai mềm đặc trưng và tuổi thọ hàng trăm năm, rùa Yangtze không chỉ là biểu tượng của sức mạnh, mà còn là chứng nhân cho lịch sử lâu đời của các nền văn hóa ven sông. Loài rùa này gắn liền với truyền thuyết Hồ Gươm, nơi nó được xem là linh vật thiêng liêng, từng trao gươm báu cho vua Lê Lợi đánh đuổi giặc ngoại xâm, trở thành biểu tượng bất diệt trong tâm thức người Việt. Thế nhưng, hiện nay chỉ còn một cá thể đực được biết đến trên toàn thế giới, sống cô độc trong một khu nuôi nhốt ở Trung Quốc, không còn bạn đời để duy trì nòi giống. Cá thể cái cuối cùng đã chết vào năm 2019, để lại nỗi tiếc thương vô hạn cho các nhà khoa học và cộng đồng bảo tồn quốc tế. Môi trường sống của rùa Yangtze bị tàn phá nghiêm trọng bởi việc xây dựng các con đập lớn, ô nhiễm nguồn nước và nạn săn bắt trái phép. Những yếu tố này đã đẩy loài rùa khổng lồ này đến bờ vực tuyệt chủng, khiến số lượng của chúng giảm sút nghiêm trọng chỉ trong vài thập kỷ. Tuy nhiên, gần đây các nhà khoa học đã phát hiện dấu vết DNA của hai cá thể hoang dã ở Việt Nam nhờ công nghệ eDNA hiện đại. Phát hiện này đã thắp lên tia hy vọng mong manh cho tương lai của loài rùa này. Nếu xác nhận được sự tồn tại của chúng, đây sẽ là cơ hội cuối cùng để thực hiện các chương trình nhân giống và bảo tồn, cứu lấy loài rùa huyền thoại khỏi bờ vực tuyệt chủng vĩnh viễn. Mỗi ngày trôi qua đều vô cùng quý giá, bởi thời gian dành cho rùa Yangtze đang dần cạn kiệt. Mọi khoảnh khắc chậm trễ đều có thể là dấu chấm hết cho một loài vật từng huy hoàng. Sự tuyệt chủng chức năng là khi loài vẫn còn tồn tại nhưng không thể duy trì nòi giống, đồng nghĩa với việc chúng sẽ biến mất khỏi tự nhiên chỉ còn là vấn đề thời gian. Câu chuyện của rùa Yangtze là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ về hậu quả của sự tàn phá môi trường, về cái giá mà chúng ta phải trả khi không bảo vệ thiên nhiên. Chúng ta đang đứng trước nguy cơ mất đi, không chỉ một loài vật quý hiếm, mà còn là một biểu tượng văn hóa, một phần ký ức và niềm tự hào của nhiều thế hệ. Hãy cùng hy vọng vào một phép màu, rằng những nỗ lực bảo tồn sẽ mang lại kết quả, để một ngày nào đó, rùa Yangtze lại bơi lội tự do trên các dòng sông quê hương. Đừng để chúng chỉ còn trong truyền thuyết, trong những câu chuyện kể lại cho thế hệ sau. Hãy hành động ngay khi còn có thể, vì tương lai của rùa Yangtze và của cả hệ sinh thái mà chúng đại diện. Ở vị trí thứ 5 là cá heo sông Dương Tử, Baiji, nữ thần sông Dương Tử. Từng tồn tại suốt 20 triệu năm, nhưng chỉ vài thập kỷ công nghiệp hóa đã đẩy chúng đến bộ tuyệt chủng. Ô nhiễm, tàu thuyền, lưỡi đánh cá và cạn kiệt nguồn thức ăn khiến Baiji biến mất khỏi sông Dương Tử. Năm 2016, một cuộc khảo sát lớn đã không tìm thấy bất kỳ cá thể nào, và Baiji bị tuyên bố là đã tuyệt chủng về mặt chức năng. Dù có vài báo cáo chưa được xác nhận, nhưng hy vọng phục hồi gần như không còn nữa. Baiji là loài động vật có vú dưới nước đầu tiên bị tuyệt chủng do con người trong thời hiện đại. Sự biến mất của Baiji là một bài học đau lòng về tốc độ tàn phá của con người. Đừng để bi kịch này lặp lại với những loài khác nhé. Hãy bảo vệ những gì còn lại trước khi quá muộn. Đến Madagascar, chúng ta gặp vườn cáo đuôi vòng, biểu tượng của hòn đảo này. Với chiếc đuôi khoảng đến trắng nổi bật, chúng đóng vai trò quan trọng trong phát tán hạt giống và duy trì rừng. Tuy nhiên, phá rừng và săn bắt đã khiến số lượng của chúng giảm 95% chỉ trong 20 năm. Hiện chỉ còn khoảng 2.000-2.500 cá thể trong tự nhiên. Vườn cáo đuôi vòng từng phổ biến, nay đứng trước nguy cơ tuyệt chủng. Câu chuyện của chúng cho thấy, ngay cả loài quen thuộc cũng có thể biến mất nhanh chóng. Bảo vệ chúng là bảo vệ hệ sinh thái Madagascar độc đáo. Hãy hành động để không mất đi biểu tượng này mãi mãi. Mỗi cá thể còn lại đều vô giá. Đừng để Madagascar mất đi linh hồn của mình. Số 3 là tê giác Java, một trong những loài động vật có vú lớn hiểm nhất thế giới. Từng phân bố rộng khắp Đông Nam Á, nay chỉ còn khoảng 75 cá thể ở vườn quốc gia Ujung Kulon, Indonesia. Săn bắn lấy sừng và mật môi trường sống đã đẩy chúng đến bờ tuyệt chủng. Toàn bộ quần thể tập trung ở một nơi, khiến chúng cực kỳ dễ tổn thương trước dịch bệnh hay thiên tai. Sự xâm lấn của cây cỏ Arenga cũng làm giảm nguồn thức ăn và không gian sống. Các nhà bảo tồn đang nỗ lực phục hồi môi trường và tìm kiếm nơi an toàn thứ hai cho tê giác. Mỗi cá thể sinh ra là một tia hy vọng lớn. Tê giác Java là di sản thiên nhiên của thế giới. Sự sống còn của chúng phụ thuộc vào hành động của chúng ta hôm nay. Đừng để kỳ lân đổi thực này biến mất mãi mãi. Ở vị trí A quân là H tím Ấn Độ, sinh vật kỳ lạ với thân tròn, màu tím và mũi nhọn như heo. Chúng sống gần như toàn bộ cuộc đời dưới lòng đất, chỉ trồi lên vài tuần mỗi năm để sinh sản. Là hóa thạch sống, nhóm của chúng đã tách khỏi các loài ếch khác từ 130 triệu năm trước. Môi trường sống cực kỳ hạn hẹp ở dãy Western Ghats, Ấn Độ, đang bị đe dọa bởi phá rừng và chuyển đổi đất. Việc thu thập nòng nọc làm thực phẩm cũng gây áp lực lên quần thể.
Bảo vệ Extreme là bảo vệ cả hệ sinh thái độc đáo của Western Ghats. Các nhà bảo tồn đang giáo dục cộng đồng và khuyến khích bảo vệ môi trường sống. Sự tồn tại của loài ếch này là minh chứng cho lịch sử tiến hóa lâu dài. Đừng để hóa thạch sống này chỉ còn trong sách vở. Hành động hôm nay để giữ lại kỳ quan tự nhiên này. Vị trí số 1 thuộc về chim kakapo, loài vết không biết bầy duy nhất nặng nhất thế giới, đến từ New Zealand. Với bộ lông xanh rêu đặc trưng, đôi mắt to tròn và dáng đi vụng về, kakapo là một trong những loài chim kỳ lạ và hiếm nhất hành tinh. Chúng không thể bay, nhưng lại có khả năng leo trèo rất tốt, thường di chuyển chậm rãi trên mặt đất hoặc leo lên các thân cây thấp để tìm thức ăn vào ban đêm. Trước khi con người xuất hiện, kakapo từng không có kẻ thù tự nhiên nào trên các đảo của New Zealand, nên chúng phát triển thói quen sống về đêm và không cần bay để trốn tránh nguy hiểm. Tuy nhiên, khi con người mang theo mèo, tròn, chuột và các loài săn mồi ngoại lai, số lượng kakapo đã giảm thảm khốc chỉ trong vài thập kỷ. Những kẻ săn mồi mới này nhanh chóng tàn phá quần thể kakapo vốn đã mong manh. Đỉnh điểm, vào những năm 1990, thế giới chỉ còn lại 51 cá thể kakapo sống sót. Đó là thời điểm mà loài chim này đứng trước bờ vực tuyệt chủng, trở thành một trong những loài động vật hiếm hoi nhất trên trái đất. Để cứu lấy kakapo, một chương trình bảo tồn khẩn cấp đã được triển khai, di dời toàn bộ số chim còn lại đến các đảo biệt lập không có kẻ săn mồi. Những hòn đảo này trở thành nơi trú ẩn an toàn, giúp kakapo có cơ hội sinh tồn và phục hồi số lượng. Tại đây, mỗi cá thể kakapo đều được gắn thiết bị theo dõi, nhận sự chăm sóc đặc biệt từ các nhà khoa học và tình nguyện viên. Họ theo dõi sức khỏe, chế độ ăn uống, thậm chí còn hỗ trợ quá trình sinh sản để tăng tỷ lệ nợ thành công của chúng. Nhờ những nỗ lực phi thường và sự kiên trì không mệt mỏi, số lượng kakapo đã tăng lên khoảng 248 cá thể vào năm 2024. Đây là thành quả của hàng chục năm nghiên cứu, bảo vệ và chăm sóc tận tình. Mỗi chú chim non kakapo ra đời là một chiến thắng lớn, là tia hy vọng mới cho tương lai của cả loài. Các nhà bảo tồn thường phải thực trắng đêm để chăm sóc từng quả trứng, từng chú chim non yếu ớt. Tuy nhiên, tương lai của kakapo vẫn phụ thuộc hoàn toàn vào sự can thiệp của con người. Nếu không có sự hỗ trợ liên tục, loài chim này khó có thể tự tồn tại trong tự nhiên. Chi phí bảo tồn kakapo rất lớn, đòi hỏi nguồn lực tài chính và nhân lực dồi dào. Thách thức lớn nhất là làm sao để kakapo có thể tự duy trì và sinh sản ổn định ngoài tự nhiên mà không cần sự can thiệp quá nhiều của con người. Kakapo là minh chứng sống động cho cả sự tàn phá và hy vọng mà con người có thể mang lại cho thiên nhiên. Chúng nhắc nhở chúng ta về hậu quả của việc xâm lấn môi trường sống, nhưng cũng cho thấy sức mạnh của lòng quyết tâm và khoa học bảo tồn. Kakapo nhắc nhở chúng ta rằng bảo tồn không chỉ là trách nhiệm, mà còn là cơ hội để tạo ra phép màu nếu có sự đồng lòng và quyết tâm của cả cộng đồng. Đừng để kakapo trở thành biểu tượng của sự thất bại và mất mát, không thể cứu vãn. Hãy biến chúng thành biểu tượng của hy vọng, của nỗ lực không ngừng nghỉ và của sự hồi sinh kỳ diệu giữa lòng thiên nhiên. Chỉ cần chúng ta không bỏ cuộc, chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra sự khác biệt cho kakapo và cho cả thế giới tự nhiên. Chúng ta vừa gặp 10 loài động vật phi thường đang chiến đấu để sinh tồn. Sự biến mất của chúng là mất mát không chỉ vệ sinh học mà còn là di sản của hành tinh. Trách nhiệm bảo vệ thuộc về tất cả chúng ta. Hãy tìm hiểu, nói không với sản phẩm từ động vật bị săn bắt và lan tỏa ý thức bảo tồn. Mỗi hành động nhỏ đều có ý nghĩa lớn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy cùng nhau bảo vệ những sinh vật vô giá này.